tình cảm yêu nước. Ba mươi tháng tư, màn đêm 30 phủ kín không gian và thời gian, biến tháng tư thành tháng tư đen, và dòng sử Việt thành sử đen, ghi dấu vết hằn nhục nhã. Sau 21 năm kiên cường chiến đấu bảo vệ tự do của miền Nam Việt Nam, miền Nam tự do đã bị bức tử, chết trong tức tưởi, khi Cộng sản miền Bắc xu quân xâm chiếm miền Nam dưới chiêu bài giải phóng. Từ đó, bao án văn, lời thơ chan chứa niềm đau trải dài trong văn chương Việt Nam, như những giọt máu còn tươi tiếp tục nhỏ xuống. Khởi đầu là lời thơ Nguyễn Chí Thiện như một lời than vãn và trách móc, thái độ vô tình của đồng minh. Nếu tiến sĩ Nguyễn Tiến Hưng đã viết khi đồng minh tháo chạy để nói lên sự phản bội của Hoa Kỳ, thì Nguyễn Chí Thiện cũng đã phải thốt lên một cách hằn học. Khi Mỹ chạy bỏ miền Nam cho Cộng sản, sức mạnh toàn cầu nhục nhã kêu than. Tiếng kêu than nhục nhã không phải chỉ là của dân Việt mà của cả toàn cầu, cũng đã tuôn trào trong tiếng thơ của Vĩnh Liêm. Ngày quốc hận năm nay như năm trước, vẫn là ngày quốc hận của năm sau. Nếu mọi người còn chung một niềm đau, còn quay quắt ôm nỗi sầu vong quốc. Tại sao lại chung một niềm đau? Mỗi người dân Việt có một niềm đau riêng tư vì gia đình ly tán, sự nghiệp tan tành, tương lai mờ mịt. Nhưng tất cả dân Việt cùng mang một niềm đau chung, như thể nổi đoạn trường trong lời thơ của Lê Chân. Anh ơi tháng tư đen, ngày 30 đoạn trường, anh nuốt hờn tủi nhục, em suối lệ trào tuôn. Anh ơi tháng tư đen, tháng tư cơn quốc nạn, trời đất cùng kinh hoàng. Khi màn đêm phủ xuống, biến tất cả thành màu đen, thì tất cả cũng đã chìm khuất. Quê hương yêu dấu đã bị che mờ bởi làn sương tuy mỏng mà kín và lạnh, như hơi thở nghẹn ngào qua làn nước mắt của Trần Mộng Tú. Anh à tháng tư sương mỏng lắm, sao em nhìn mãi chẳng thấy quê? Hay sương thành lệ tra vào mắt, mờ khuất trong em mỗi nẻo về. Khóc là phải, khóc vì bóng dáng quê hương mờ khuất, nhưng còn khóc vì cuộc đổi đời bi thảm, tất cả bị đảo ngược, ngày thành đêm, phải thành trái, đen thay trắng. Như thể mặt trời mọc ngược, biến bình minh thành hoàng hôn, đúng như niềm tâm cảm của Khuất Đẩu. Tháng tư với mặt trời mọc ngược, đêm thành ngày trắng bỗng thành đen, gió không thổi người đi như chạy, hầm hố nào thành lũy tan hoang. Thế đó, trong bóng đêm 30, dân Việt chỉ còn thấy chết chóc và oan khiên tủi nhục. Tủi nhục vì phải buông xuống đầu hàng địch quân khi tinh thần chiến đấu còn ngút ngàn. Oan khiên vì máu nhuộm cả mặt đường, như thể màu cờ máu phủ xuống trên gia tài của mẹ, trên con rồng cháu tiên, đúng như lời thơ của Ngô Minh Hằng. Tháng tư trời đất mây mù, lệnh hàng buông xuống thiên thu còn buồn. Nghẹn ngào nhục tủi đau thương, oan khiên máu đỏ ngập đường lui quân. Thân người đổ xuống theo thân, không làng đất phủ không lần tiễn đưa. Xác người bón gốc rừng thưa, nước tôi có một tháng tư kinh hoàng.
đến như lời thơ của bút trẻ, thì không còn là tiếng than thở, mà là những nhát dao cắt, diễn tả những vết thương mãi còn rỉ máu trên da thịt dân tộc Việt Nam. Tháng Tư đen như mực tàu, vẫy lên cả nước một màu tang chung. Tháng Tư đen như mặt hồ, dân ta ngồi rửa nỗi nhớ ngàn đời. Tháng Tư đen xã hội đen, bạo quyền cướp trắng dân hèn trắng tay. Đau thương uất hận, nhưng dân Việt không buông xuôi, chỉ ngồi đó mà khóc mà than. Trái lại, dân Việt đang ngẩng đầu lên, nhìn gương người xưa để mài kiếm dưới trăng, ngâm câu Hồ Trường mà hứa với mẹ Việt Nam sẽ về dựng lại quê hương như lời thơ thác đổ của Võ Đại Tôn. Xin mẹ yên lòng, ngày mai rồi hoa lá, giữa mùa xuân dân tộc sẽ bừng hương. Đàn con đưa mẹ về dựng lại tình thương, quỳ dân mẹ tháng ngày tươi sáng mới. Đàn con dìu mẹ đi, nắng xuân hồng phơi phới, mẹ con mình vui sống với quê hương. Nói làm sao hết, uất hận dâng trào, thơ cũng tuôn trào. Chỉ xin kết bằng một vết chém, một lằn roi, một đường kiếm của những người con dân đất Việt còn mài kiếm dưới trăng. Tháng Tư đen hằn sâu vết chém, tháng Tư buồn nhức buốt thịt da. Hận tháng Tư thét roi cầu vì, thề tháng Tư kiếm dậy trời Nam. Một thi ca yêu nước do giáo sư Ngô Quốc Sĩ biên tập xin được khép lại nơi đây. Minh Nguyệt và Hải Sơn hẹn gặp lại quý thính giả lần tới. Xin mến chào tạm biệt.